How to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Không thiên đại đức thắng thinh, vì thứ pháp hội vâng nhất thiết chúng sanh. Tình duyên diệu và ương nhau đau ngã mộng, như há liêu chân thoát tư ly khổ đắc lạc, thất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Sucheroye Alahari Samyeo Samputosye. Nam mô Tatatha Toya Daya Alahade Tamyo Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, the 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chu yan jie ru lai chen zhi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable left home people, and all good no advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Cơ Vị Chủ Gia Rần, Cơ Vị Sang Chư Sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Tiên Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Okay, good afternoon, everyone. Chào quý vị. We are gathered here on the last Sunday of October 2016 to continue discussing the Heart Sutra. We are currently on slide number 311. Let's go back to 310 because 310 is the summary what you're about to see. Okay, 310. Let's see. Okay. Today is also a very special day, because not only because you have a lot of good friends here who came from quite a ways to listen, to participate in the listening lecture, as well as participate in this morning's Medicine Master Buddha Dharma Assembly. Hôm nay cũng rất đặc biệt là tại có những người từ xa tới tham dự cái khóa giảng kinh này. Nhưng buổi sáng có cái pháp hội của Dược Sư Phật. I'm very pleased because one of my small goals is to try to revive the Medicine Master Buddha. Because once I realize how wonderful it is, how useful it is for all of us, that I'm hoping that this it gets better and better. The more and more people we know about this wonderful, wonderful Dharma called Medicine Master Buddha Dharma. Mình thấy rất là vui mừng, tại vì năm này nó còn đông hơn năm trước nữa. Cái pháp hội Dược Sư năm trước mình nó leo teo, rất ít người. Năm này nhiều người tới. Mình thấy rất mừng tại vì có cơ hội để mình có thể duy trì được cái pháp tuyệt vời này mà hiện giờ thiệt sự là cái Dược Sư nó đang mất, nó biến mất từ từ. Mình thấy hy vọng mình sẽ hồi phục nó lại. Because very few people understand it anymore. Tại vì ít người xuất gia hiểu cái pháp này. Bởi vậy không thể giảng cho cái vị Phật tử được.
All right, so we need to do more to restore this wonderful Dharma. Okay, we have been discussing the fifth paramita of the Bodhisattva path. Đang giảng về cái đề ngũ ba la mật là định ba la mật. It's called samadhi or the power of the mind concentration. Định là định lực của cái tâm của quý vị. Okay, and that is the key to the Buddhist practice. Cái định là cái mục tiêu rất là quan trọng, là một cái nền tảng rất là quan trọng của cái Phật pháp mình. In fact, it is so critical that the proper Dharma rests upon the ability to help you develop samadhi power. Tại nó quan trọng đến độ là cái chánh pháp đó của Đại thừa chúng ta đó là phải ý lại vào cái định lực của quý vị. Because the Dharma only exists in all of us. Cái pháp á, ở trong người. It doesn't exist on the books. Nó không phải ở trên cái cuốn sách. It doesn't exist on certainly not on the internet. Đương nhiên không phải trên cái mạng rồi. Because the real Dharma resides in your soul. Cái chánh pháp đó, ở trong cái tâm của quý vị. And that's why unless you first need to hear about it, and trước hết là quý vị phải nghe cái pháp. You need to listen to it. You need to be aware of it. Để biết cái pháp là cái gì. Okay. And then number two, you need to assimilate, to be able to comprehend it. Và thứ nhì, quý vị phải đắc được cái ý nghĩa của cái pháp. And you cannot do that unless you have the proper samadhi. Và quý vị không thể nào hiểu được cái pháp trừ khi quý vị có đủ định lực. So what is this samadhi thing? Cái định lực là cái gì? Is the strength of your mind. Cái định lực là cái sức mạnh của cái óc của quý vị, của cái trí của cái óc của quý vị. Okay. So it's amazing that people of the world spend a lot of resources on developing their body and their knowledge. Cái người thế gian đó, nó bỏ rất nhiều cái sức để mà phát triển cái cơ thể của họ, phát triển cái hiểu biết của họ. And they really don't know how to develop concentration power. Thì ra họ không có biết làm sao phát triển được cái định lực của con người. They all have to turn back to meditation. Họ phải trở về lại cái thiền để có thể phát triển được cái định lực. Okay, meditation really, Mahayana meditation is probably the best way to develop samadhi power. Thành ra cái định lực đó là bên Đại thừa đó, cái thiền tông là cái phương pháp mà quan trọng nhất để phát triển định lực. Because unless we help you develop your concentration power, is your samadhi power. Tại vì nếu chúng tôi không biết giúp quý vị phát triển định lực của quý vị, then the Dharma will be lost. Thì cái pháp nó sẽ bị biến. Just like this morning, I spent over time, spent almost an hour talking about the Medicine Master Buddha Dharma. Thành sáng nay là thầy bỏ nhiều video hơn thầy dự tính. I was planning on spending about 25 minutes, half an hour maximum to talk about it, and then go to lunch because I heard that people started cooking lunch since last night. Stayed up until 11 o'clock midnight. Tại tối hôm qua thầy nghe đồn rằng người ta thức dậy rất là nhiều người, thức dậy rất là khuya để mà nấu ăn. Tới 11, 12 giờ luôn. And they abandoned their children, abandoned their husband, họ bỏ chồng, bỏ con tới nấu ăn. So I figure it's probably worth looking forward to. Thành tối hôm qua ngủ mơ bữa ăn này chắc ăn phải ngon lắm. And sure enough, the food is so good today. Đúng ý chắc như đồ ăn này nó ngon vậy.
So now you have a good lunch, you may not fall asleep. Là cái gì ăn ngon mà không được ngủ gật. You see, Jin Xiang said, I don't care what you say, I'm going to fall asleep. Your voice sounds too sleepy anyway. Nó giọng thầy cũng đã ngái ngủ rồi, thầy đòi các con mà thức tỉnh sao được. So, but I went over, I spent twice the amount of time because I wanted, it was the first chance that I had to share with you my latest understanding of medicine Master Buddha Dharma. Tại thì bỏ thì giờ nhiều, tại vì rất là sống động. Có nhiều người, the people were arguing, people were asking questions, and an old lady came here. She could hardly walk. Cái cô Dự Tín đi cà nhắc mà phải bò lết tới đây, and then she had to argue. She stood there for 10 minutes saying what she knows about medicine Master Buddha. Cô Dự Tín đứng ở 10 phút không có rung chân, ngồi đúng. Có cái pháp dược sư vậy thầy, nó hay như vậy rồi thầy. She says it's wonderful, the medicine Master Buddha. Hey, thank you very much. Careful. This woman cannot walk either. Cái cô này cũng đi bộ không được. Thank you. Careful. Okay. So see now. Okay. Don't fall, huh? You make me look bad. That's all. And she stood there talking for 10 minutes, and didn't even need a microphone. Không cần cái microphone nữa. And this woman is on her last leg. Mà cô này là sắp ngủm tới nơi rồi. Mà cũng and the Dharma excited her so much. Cái pháp làm cô hồi phục lại cái sinh lực. It's amazing to see that. And then there's an old man back there, throwing rocks at her. Rồi có một cái ông đó quăng đá vào mặt cổ. And she's not affected at all. Mình cô Dự Tín tới you don't know her. I saw her several years ago, and I said, yes, you are right. Mấy năm trước cô tới nói pháp thầy chắp tay, cô giảng hay quá. Anyway, I'm glad that we can share a little bit of our understanding about the medicine Master Buddha Dharma. Thầy rất là vui mừng có cơ hội để chia sẻ cùng quý vị. It's the observation I have from the people who've been using it. Chỉ không ngoài cái sự quan sát của thầy trong mấy năm qua. Từ khi tới chùa này, when I came to this temple, I saw a lot more of the people, how the effects it has on people. Okay, so that's thanks to the ability to. That's thanks to the samadhi power. I'm hoping that as I develop more samadhi power, I get to understand more of it in time. Cái đó cũng nhờ cái sức định lực tới chừng nữa thôi. Hy vọng càng ngày càng phát triển định lực, càng hiểu nhiều hơn thêm. So samadhi is key to the understanding of the Buddha Dharma. Cái định lực rất là quan trọng trong sự tu hành, trong hiểu biết của Phật pháp. In other words, nói cái khác. Let me put it this way for you, cho quý vị hiểu. What happened to your brother? Ông anh đâu rồi? Oh, he's washing. Her brother is washing dishes. Okay. So we can have a chance to listen to Dharma. Ông tới đây, ông đi xa mấy tiếng hồ tới đây để mà rửa chén, để mình có thời giờ mình nghe giảng kinh. Cô Tân Hương nói đúng rồi, nó trẻ thì nó phải phục vụ cho người già. Jin Xiang says, I'm older, so I can rest a little bit. It's okay. Where was I? Định lực. Thank you very much. What about định lực? Is it key? Absolutely. Key to what? Key to understanding. Cái định lực nó rất quan trọng. Tại vì cái định lực quý vị mới hiểu được cái pháp. Thành nói cái khác. In other words, let me tell you. A lot of people nowadays, thì bây giờ quý vị biết không? Most people
who investigate Mahayana, investigate Buddhism, những cái người họ nghiên cứu Phật pháp, including monks and nuns, bao gồm cả người xuất gia luôn nữa. They go and investigate Buddhism by studying books. Thì họ nghiên cứu Phật pháp bằng cách đọc sách. Okay? And then after they read X number of books, họ đọc bao nhiêu sách rồi. And I remember my sister-in-law, my ex-sister-in-law, this very smart PhD candidate in psychology. Thầy nhớ cái cô chị dâu cũ trước của thầy đang học tiến sĩ, đang học bằng tiến sĩ về tâm lý học. And she and her husband, when they heard that I was interested in Buddhism, they pulled out a stack of books. He says, "We just read these 8 books on Buddhism." Chúng tôi mới đọc xong 8 cuốn sách này. Tôi cũng nghiên cứu 8 cuốn sách này về Phật pháp. Okay. And they started discussing about Buddhism with me. Họ bắt đầu giảng thì biết Phật pháp là cái gì. And that's the typical mistakes that people make nowadays. They read the books. Họ đọc sách rất là nhiều. And after you read so many books, they say, oh, then I know everything there is to know about Buddhism. Họ đọc sách đủ rồi, họ nói, tôi hiểu Phật pháp rồi. And you know, the funny thing is that about Buddhism, cái sự thật của Phật pháp như vậy, thưa quý vị. It's the same text, the same book, cùng cuốn sách đó. The same paragraph, một cái khúc văn đó thôi đó. The same phrase, một cái câu đó thôi đó. He like my master. He says, for example, he says, he taught me a few things. Ông dạy thầy vài chiêu. And as I progressed through my cultivation over the years, the last 20 years or so, thầy tu hơn 20 năm rồi. When I have a chance to revisit what he taught me, what I learned from him, every time I look back, my understanding changes. Tôi cười lắm. Thầy cần suy xét lại những cái lời mà ân sư dạy, thì trong thời gian thầy thấy cái sự hiểu biết mình nó thay đổi. Okay? Because your depth of understanding depends on your samadhi. Tại vì cái chiều sâu của cái hiểu biết của quý vị nó hoàn toàn nó lệ thuộc trên cái định lực của quý vị. Okay? So that's why my claim to you, bởi vậy thầy mới dám quả quyết với quý vị rằng if you really want to study Buddhism, nếu quý vị muốn hiểu Phật pháp, you want to really understand Buddhism, you need to develop samadhi power. Quý vị cần phát triển cái định lực. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And Mahayana, by the way, the proper Dharma, thầy nói cho quý vị biết, chánh pháp đó. Everything in Mahayana, tất cả những cái chánh pháp mà that your teachers, your good know advisors teach you, và thiền tri thức quý vị dạy quý vị đó, không ngoài ra là dọn đường cho quý vị để mà mở cái định lực ra, để phát triển định lực. It's not beyond making arrangements, preparing the groundwork for you to increase your samadhi power. Không ngoài ra để quý vị tăng trưởng định lực mình. That's his job or her job. Đó là công việc của thiền tri thức của quý vị. It's not building temple, không phải xây chùa. Okay? It's not having a lot of disciples, không phải để có nhiều Phật tử. It is the most important work in my mind. Cái đó theo cái hiểu biết của thầy. Thầy tin rằng cái việc quan trọng nhất của ông thầy là giúp quý vị phát triển định lực. I truly believe that the most important work of a good know advisor is develop your samadhi power. Cái người thiền tri thức mà chân chính đó, phải làm cái chuyện đó. Why do I say that? Because that's what my master did for me. Thầy nói như vậy tại vì thầy quan sát cái nhìn lại cái quá trình của Ngài Tiến Hóa, thầy mới thấy Ngài Tiến Hóa dọn làm cái đó việc đó cho thầy. That's how he prepared me.
That's why he freed me from all the junk. Là ông tha thứ với thầy. He didn't let me worry about holding on to the temple or worrying about the disciples. Thầy may mắn là được ông cho phép là không cần lo chùa, because the monks we have from if I were to stay in the RBA, nếu thực sự mà thầy ở lại vào Mười Thành đó, hệ thống đó, I probably will be taking care of a temple right now. Tại nếu thầy ở lại chắc bây giờ thầy đang còn ôm một cái chùa, một cái chi nhánh nào đó. Okay, and that's no good because that would be very difficult to develop your samadhi power. Khi bị ôm cái chùa thì khó mà phát triển định lực lắm. Okay, and so I look back on how he prepared me. It's just fascinating. Sau khi thầy nhìn lại quá trình mà ngài đã sắp đặt cho thầy đi đó, thấy cái quá trình nó rất là thấy nghĩ mình rất là may mắn. I feel very, very blessed. Okay, and that's why I'm hoping to share with you my understanding of what he does for his pupils, and hopefully help you develop your samadhi power as well. Thầy hy vọng là chia sẻ cùng quý vị cái mà thầy hiểu biết và những cái pháp của ngài, với lại hy vọng là giúp quý vị phát triển định lực. Questions? Ai thắc mắc gì không? So in order, when you meditate, so the object of meditation is to enter samadhi. Làm cái vị thiền để mà nhập định. There's no other ways, no other goals. Thiền có một mục tiêu thôi là nhập định. If you learn meditation, people teach you meditation, mấy người thầy mà dạy cái vị thiền, and they say, if you meditate because you can get a job, cái vị thiền để mà kiếm việc, or get a girlfriend, hoặc là tìm bạn gái, or get a promotion, hoặc là được thăng chức, or whatever you want, không biết gì kiếm cái gì, then it really works. Yes, meditation can do that. Thì thiền nó có giúp được những cái mục tiêu như vậy. Okay, but those are secondary benefits. The real benefit is centered around your development of your samadhi power. Cái sự thật của cái thiền, lợi nhất của cái thiền, lớn lao nhất của thiền là phát triển định lực, quý vị. Một khi quý vị có định lực rồi thì tất cả những cái gì quý vị mong muốn tự động nó xảy ra. Okay, so that's why meditation or Chan meditation is very, very important aspect of life. Thầy mới chủ trương là cái thiền một cái thành phần rất là quan trọng của cuộc đời của chúng ta. Okay, any questions? Okay, so you meditate. Okay, meditation is the main form of samadhi development. Thầy nhắc lại cái thiền đó, nhất là thiền đại thừa, là một cái phương pháp mà hữu hiệu nhất để phát triển định lực của quý vị. Okay, and so how do you enter samadhi? Làm sao mà nhập định? Mahayana is very detailed about how you enter samadhi. Thì bên đại thừa chúng ta đó rất có nhiều cái tài liệu, có nhiều cái phương pháp để mà nhập định. Okay, it has countless methodologies to enter samadhi. Thì Phật đại thừa chúng ta đó, có nó vô lượng vô biên cái phương pháp để mà nhập định. And it's not beyond, and the basis of which is to eliminate the five dusts or objects of desires. Thì cái căn bản của cái nhập định là quý vị phải biết xả cái ngũ dục, cái ngũ trần. Okay, the object desires are cái ngũ trần là gì? They are sounds, smells, tastes or touchables. Thì cái ngũ trần á, là có cái âm thanh, có cái hương vị,
có mùi thơm, có cái hương vị, có những cái đồ cái touchable. What's touchable in Vietnamese? Đồ xúc. Đồ xúc là đồ ăn chứ không phải đồ touchable. Đồ xúc. Đồ xúc hả? Really? Vietnamese is such a word, đồ xúc. It sounds like French or a curse word or something. Xúc như đâu, không có chữ nào gọi là đồ xúc hết á. We have an argument about Vietnamese. Okay. So object of touch, những cái đồ mình xúc chạm. And the first one is the translation. This is translated from Chinese to English, by the way. I preserved the whole thing for you to see is how sometimes how funny it is. Thầy giữ cái nguyên văn của cái sự dịch của mấy cái này là mấy cái người trí thức đó nha, cái người mấy giáo sư nào ta dịch mấy cái này đó, người chuyên viên ta học đó. They translated the first as rejecting colors, gọi là họ dịch ra là bỏ cái trần đầu tiên hết là bỏ cái màu. You know what that is? Color. Color comes from who's Chinese? Ai là người Tàu ở đây? Chẳng thà ngủ mình còn đỡ mất mặt hơn. I'd rather you sleep instead of ignoring me. Good thing I have samadhi power. May định lực mình cao, mình không có sờn lòng. What's the Chinese word for the first 第一层是什么？色，对，色是什么？ Chinese, they translated this from because they translated from the Chinese text to English, and they translated whatever Chinese character into English called colors. Okay? And you read this because this is a major translator from a professor of Nagarjuna, which is an authority in Buddhism. Đây là những cái người giáo sư đại học họ dịch cái nguyên văn từ tiếng Hoa của ngài Long Thọ Bồ Tát. It's an authority in Mahayana, in Chinese text. So what is sơ in Chinese? Sơ是什么意思？ 对，对，very good. Okay, moving on. Cái người chữ tàu á, chữ sắc á. Okay, you translate this in Vietnamese called sắc. It's not colors, không phải là màu. Okay, sơ in Chinese means that she explains something 什么是所有形象的，对不对？that anything that has shape or form is not colors. Cái chữ sắc á, có nghĩa là cái gì nó có hình tướng chứ không phải cái màu. Sao mà? Colors? Including colors. But it's not colors. Sơ is not meant to be colors. Yin sơ is, but sơ here is not colors. The meaning that the Bodhisattva meant is not colors. Cái ngài Long Thọ Bồ Tát giảng cái pháp ở chỗ đây ấy, cái sắc này không phải là màu, sắc này là cái hình tướng. Okay, this is the form. It should be translated as form. Thì dịch ra là cái sắc là cái tướng, hình tướng chứ không phải là màu. So if you study this in English and read it as colors, you'll be confused like hell because you'll be walking on a tangent.
Cái vị nghiên cứu kinh điển á, mà học theo nghiên cứu cái này theo cái chữ sắc, cái hình, cái màu này là cái vị đi trật đường ngay lập tức. You will get stuck. Cái vị sẽ kẹt. Okay? This is a trouble with the intellectual. Cái đây là mấy cái người kiến thức như vậy. Because they only know the words. They don't know what the words really mean. Okay? Tại vì những cái người mà tri thức giả đó, mấy người mà thầy đó, người ta chỉ biết về cái nghĩa của cái chữ, ta không hiểu cái dụng ý của cái chữ. They fail to understand, okay, the professors or the people who only study the book. Những cái người mà chỉ học sách thôi đó, ngọt sách thôi đó, họ không hiểu cái dụng ý của cái chữ là cái gì. They fail to understand the purpose of the words. They fail to understand the purpose of these concepts. That's why. Thành ra mấy cái người mà chỉ nghiên cứu sách đó, dạy cái vị sai, dạy cái vị thiền sai, dạy đi trật đường hết. Okay? Dạy đi họ không có định lực, thành họ thấy được cái pháp Phật nó trở thành thế gian pháp. This is why in Buddhism the teachers who do not have enough samadhi power, những cái người thầy, những cái người sư, những cái người giáo sư, những người thầy mà không đủ định lực thì họ nhìn những cái chữ này, cái Phật pháp này thành cái thế gian pháp. All these teachings here becomes worldly teachings. All these concepts are very important. Những cái quan niệm, những cái lời dạy, những cái giáo lý rất quan trọng, tại nó giúp quý vị phát triển định lực. If you understand it properly, you will be able to enter samadhi, develop samadhi very quickly. Quý vị hiểu đúng ý, đúng cái nguyên lý đó thì quý vị phát triển định lực rất là lẹ. Mà hiểu trật thì sẽ đi vòng qua tam quốc. If you don't understand it, you will be taking a long route. Okay? I'm talking about millions and billions of lifetimes before you get it. Quý vị mà đi trật đường, đi đời kiếp, không thoát nổi. Okay? You're not impressed. It's okay. Hôm nay thấy cái gì quan trọng đấy. Okay? So, the first you need to, if you want to enter samadhi, nếu quý vị muốn nhập định, you should not be affected by the five does. Nhập định, khi mà quý vị định hoặc là muốn nhập định, if you want to enter samadhi, or when you are in samadhi, quý vị trong lúc mà ở trong định hoặc muốn nhập định thì sẽ không được bị ảnh hưởng bởi cái ngũ trần. You won't be affected by the five does. So what's form? You have to rejecting, meaning you are not influenced, you're not afflicted by the five does. Cái tấm này nói là quý vị phải xả bỏ này có nghĩa là sao? Có nghĩa là quý vị không bị cái ngũ trần nó ảnh hưởng quý vị. Meaning that you are not affected by the forms, quý vị không bị sắc nó ảnh hưởng quý vị. You are not affected by the sound, quý vị không bị cái âm thanh nó ảnh hưởng. What does it mean you're not affected by the form? Không bị ảnh hưởng sắc nghĩa là sao? Okay, that's why they're going to start explaining to you. Bởi vì ông Ngài Long Thọ Bồ Tát giảng nghĩa tiếp cho quý vị biết. Okay, we move on to slide 311. Okay, mình tới cái tấm 311. You eliminate the five central objects. Number one is colors or form. Thành ra đầu tiên mình muốn xả cần thấy cái tầm quan trọng của xả cái sắc. You have to understand the importance of not being attached to forms. Why? Tại sao? It says here in slide 311, tại theo cái tấm 311 dạng cái biết. If you attach to the forms, nếu cái gì mà chấp vào cái sắc, okay, this is a form of fetter that is like a fire that burns men, burns our body like the fire consumes gold. Tại cái này nếu khi mà còn chấp vào cái sắc đó,
thì nó giống như bị lửa mà nó đốt vàng vậy đó. Okay? And when and therefore you want to get rid of it. Thành cái gì mới get rid of the fire, just you want to get rid of the form. It's just as if you not just as you do not want to be attached to form. Thành cái vị phải né lửa, cũng giống như là phải tránh những cái chấp trước vào những cái sắc, giống như cái vị muốn né lửa vậy đó. Any questions about that? The practicality of it is, nói cách khác, nói một cách thực tiễn. If you attach to form, you will not be able to enter samadhi. Nói cách khác, quý vị còn chấp vào cái sắc, quý vị nhập định được. Period. Okay? Another way to put it, nói một cách khác. When you are in samadhi, form does not affect you at all. Nói cách khác là khi quý vị ở trong định thì cái sắc nó không thể nào ảnh hưởng quý vị được, nó không thể nào làm quý vị phiền não được. Questions? All right. 312. Next slide. And there's an anecdote. Có một cái câu chuyện. There's a king called Udayana who went to the mountain. Có một ông vua tên Udayana lên núi. And he dismissed all his men, his guards. Ông đuổi hết tất cả những cái người lính hộ vệ của ông. And he kept only the women who accompanied him and enjoy himself with them. Rồi ông giữ lại mấy cái tỳ nữ, cung phi tỳ nữ thôi để mà vui chơi. And they were having a good time, and there's fine music, and there's there was a lot of perfume. Thời xưa ông vua đó là đi vui chơi thì khi nào có nhạc rất là hay, diệu tấu rất hay, và hương hoa đầy đủ hết đó. And the king ordered his women to dance naked. Ông vua mới sai the children. Oh yeah, that's good. This is supposed to be a PG-rated lecture. Ông vua mới sai mấy cái cung phi tỳ nữ đó nhảy đầm mà không mặc áo quần. And at that time the 500 immortals, thì lúc đó có 500 cái ông tiên ông, thì who was practice renunciation, thì flew by. Rồi có 500 tiên ông đang tu trên núi đó, trong rừng núi đó, gọi là ông tránh tất cả những cái ngũ dục đó, thì ông bay ngang qua. And they flew by. Okay. And they saw the beautiful women. Ông thấy những phụ nữ mà đẹp đẽ, and without clothes, không mặc áo quần nữa. Heard wonderful sounds, nghe những âm thanh nhạc rất là hay. And smell the perfumes, nghe rồi ngửi mùi hương của họ nữa. And they all lost the power and fell down on the mountain. Họ mất tất cả những định lực của họ và trên không rớt cái bịch xuống đất. Okay, they can't fly again. It's just like birds with the wings clipped. Thì mấy ông tiên ông nó mất tất cả cái khả năng mà bay của mình, giống như chim mất cánh vậy đó. Okay. So the king saw them. Ông vua Udayana thấy được, and asked them who they were. Thấy ông này, mấy ông này đó, ông này bỗng nhiên hiện ra, mà hỏi ông là ai. He said, we are immortals. Chúng tôi là người tu pháp tiên. Okay.
And so the king says, have you attained the 8th level samadhi? Vua mới hỏi, vậy chứ các ông tiên ông quý vị đã đạt tới được cái đệ bát định chưa? Phi tưởng. Okay. And the immortals, the rishis, said they haven't. Thì mấy ông tiên ông nói chúng tôi chưa đạt cái đó. And so the king says, what are our first dhyana? Ông vua mới hỏi vậy chứ sơ thiền ông đạt chưa? Nói yes, we have attained the first dhyana, but we lost it now. Và ông tiên ông nói đương nhiên chúng tôi đạt từ sơ thiền rồi tôi mới bay được, mới được mình mất rồi, thành ra không còn bay nữa. Okay. So the king became very angry and said and told them. Ông vua rất là nổi giận. He says, you have not renounced, you have proclaimed you have renounced desire, and yet you look at my women, and that's not appropriate. So he cut off their hands and feet. Ông vua nói quý vị là người tu hành mà còn ham cung phi của tôi, thành ông lấy kiếm ra ông chặt chân chặt tay mấy ông này hết. Not funny? No. Chặt cái gì hay ho hả? It hurts. It takes a long time to get to the reach level. Quý vị phải cần rất là lâu mới đạt được những cái thần thông mà có. It takes a long time for them to be able to fly. Okay. Bay là cái khả năng thần thông không phải là dễ. And yet the sight and the sounds and the smell can make them lose their samadhi power. Và vì vẫn còn tham cái sắc, tham cái hương, tham cái âm thanh. Okay, cái chủng tử nó vẫn còn. Thành một khi mà bị kích động một cái là mất định lực ngay lập tức. What happens is that they still have the seeds in them, this greed for form, for the human body, or the greed for good sounds or good music. Vẫn còn tham nghe nhạc hay, vẫn còn tham cái mùi thơm. They still greedy for fragrances. So those seeds are still active. So when they're stimulated, they lost all their samadhi power. Vì như vậy, tu biết bao nhiêu năm mà không có phương pháp để mà gạt những cái pháp đó, gạt những cái chấp trước đó đấy, thì họ giữ cái thành tựu họ không được. That's what happens. These externalists, they can get there temporarily, but their dharma does not allow them to eliminate it entirely. Tại bên ngoài đạo đó, hoặc là pháp thế gian đó, worldly dharmas are able to help you suppress it temporarily. Có thể giúp quý vị đàn áp được một thời gian ngắn thôi. It's just like you put a pile, you take a stone, you put it on grass. The grass ceases to grow. Cũng giống như quý vị lấy một cái tảng đá đó mà để lên cái cỏ, thì cỏ nó sẽ ngừng mọc tạm thời thôi. But if you remove the stone, the grass grows again. Nếu quý vị kéo cái tảng đá ra thì cỏ nó mọc lại. It's because they have not gotten rid of the seeds of the grass. Đó là tại vì họ không nhổ cỏ tận gốc. And that's what Mahayana does. Cái đại thừa là cái pháp như vậy, là không phải chỉ phát triển định lực không, mà nhổ luôn cái cỏ đó tận gốc. So Mahayana is designed not only to help you enter samadhi, but also to get rid of all these seeds, the roots. Okay? It's very important distinction. Cái này sự khác biệt rất là quan trọng quý vị phải hiểu ở chỗ đó. The other dharmas, the non-Buddhist dharmas, they claim to fame is that yeah, they're able to fly. Nhưng bên cái ngoài đạo đó, họ chú trọng vào nó là pháp quý vị theo chúng tôi tu đó có thể bay lên trời được. Okay? You don't have to eat for years. Quý vị không cần ăn. They don't have to eat for years. Okay? They don't need to eat, they don't need to sleep. Họ không cần ăn, không cần ngủ. Okay?
They can turn, they use alchemy and turn copper into gold. Họ có thể dùng những cái pháp, họ có thể biến sắt thành vàng. Okay. Cô is now interested. Cô Ngân is excited already. Cô Ngân bây giờ thấy cười khúc khích sung sướng dễ sợ lắm. Okay. But those are worldly results. Đó là những cái thế gian pháp thôi. Okay. It's still based on greed. Tất cả những pháp đó nó dựa trên cái lòng tham của quý vị. Tham sắc, tham hương, tham âm thanh. You're greedy for material things, for forms. You're greedy for externals, and that greed is still there. Cái lòng tham nó vẫn còn ở đó. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. Question is, he says, if you haven't reached the fourth dhyana or higher, and yet you claim you reached fourth dhyana, then you committed an offense. Why is that? Kinh nói ra nếu quý vị chưa chứng tứ thiền trở lên mà quý vị dám nói tôi đã chứng tứ thiền trở lên thì quý vị phạm tội, tạo nghiệp. Tại sao như vậy? Julie. Yes? Why? Tony, why? You're lying? That's correct. Phải nói láo. And this is not simply lying, phải nói láo không, mà this is called a great lie. Cái này không phải nói láo không, gọi là đại vọng ngữ. Ôi à, cái là đại vọng ngữ đó. Meaning that, đại vọng ngữ như là sao? What does it mean, the great lie? Chinese people. Ta望语是什么？大望语是什么？对啊。Cô này biết. Then no one believe you anymore. Thế bởi chắc mình lấy tiền trước cái đã chứ. Best thing, my reaction, best thing is get the money first. Cash a check. Go to the bank, cash a check right away. Đại vọng ngữ là gì? The great lie is that you claim to have a certain attainment and you haven't. Cái đại vọng ngữ nó dễ sợ lắm. Quý vị nói là chưa đắc quả, mà dám nói đắc quả là chết rồi. Even like you haven't reached a fourth dhyana, and say I've reached fourth dhyana, it's a great lie. Cái người mà chưa đắc được tứ quả, tức là tứ thiền, mà nói mình đắc tứ thiền, cái đó là đại vọng ngữ. What's another example of great lie? Một cái ví dụ đại vọng ngữ khác là sao? Give me an example. Vicky, is it hurt? See, that's what happens when you eat good food. Attachment to flavors. Tôi hỏi cái đệ tử thầy đang ngồi mà đang đau chân dễ sợ. Tại sao hỏi đau chân đau? Dạ đúng không? Sao vậy? Ta ăn trường hồn. Đó là mình chấp trước vào cái hương vị. So what an example of great lie? Ví dụ đại vọng ngữ là cái gì? Yes? Master Xianche. You can see ghosts. Thấy quỷ. Dám nói thấy quỷ. You say you can see ghosts and you can't. That's a great lie. Dám nói thấy quỷ mà không thấy quỷ đó là đại vọng ngữ. What else? Let's say you want to go to the restroom and you say no, I don't want to go to the restroom. Is that a great lie? Nói là tôi cần đi rửa tay, phòng rửa tay, mà thiệt ra mình không cần. Cái đó phải đại vọng ngữ là không? Is that a great lie or not? No, it isn't.
What's a great lie then? Đại vọng ngữ là cái gì? Yes sir. Phỉ bạn tán bạo. He says slandering the triple jewel. Is that a great lie? No, it isn't. Không phải con ơi. That's the central accent, by the way. Those of you who are not Vietnamese, or the Vietnamese who are too young to understand true Vietnamese. True Vietnamese is central Vietnam. Cái miền Trung mới là cái dòng quan trọng nhất. Okay, so what is an example of great lie? Cho thầy ví dụ tiếp đi. Yes sir. Your master is Bodhisattva, is not. Is that a great lie? Your master is Bodhisattva and yet he really is not a Bodhisattva. Is that a great lie? Có phải đại vọng ngữ là không? Cô Thân Hương. Đó. Phải không? Có phải là không? Trả lời là khoan hỏi tiếp. He says no. He said, don't give me another question. Answer this hard question first. Yes, anyone else? Cái vị nghĩ có phải đại vọng ngữ là không? Nancy. The question is that you're saying your master is a bodhisattva, but actually he's not. Is that a great lie? No, it isn't. Women don't seem to believe that. How about some men, please? Người đàn ông quý vị nghĩ sao? Yes, sir. Thầy, đại vọng ngữ là mình cho là mình đạt một cái gì đó trong Phật pháp để mình hơn rồi kính trọng khi mà mình thật sự là nó có. Yeah. The great lie is that you saying things that you have attained something, you attain something, or you're able to do something, but actually you haven't. Đại vọng ngữ cái người quý vị nói là mình thấy được những cái chuyện mà mình thực sự mình không thấy nổi. Thấy ma, thấy quỷ, thấy thần, thấy thánh. For example, you say you see ghosts, you see spirits, and you don't really can't. That's a great lie. Okay? Or if you say that I'm really an arhat, I'm a bodhisattva, họ nói là tôi là Bồ Tát, tôi là A-la-hán. Okay? You know, it's a great lie. Cái người mà nói là, cái người mà dám nói tôi là Bồ Tát, tôi là A-la-hán, thì cám đoan cái vị cái người đó đang đại vọng ngữ. I swear to you. I mean, I assure you. I shouldn't swear. Okay? I assure you it's a great lie. If someone says, I'm really a bodhisattva, I'm really much better than that. I'm really an arhat. Người nói là tôi là A-la-hán, tôi là Bồ Tát. Chắc chắn người đó đang nói láo, đại vọng ngữ đó. That's for sure. Okay? What else is an example of great lie? Yes? Các thầy tiểu thừa nói là thấy người ta đi Tây Phương Cực Lạc. Aren't you glad you're not Vietnamese? Có người Việt Nam nói, mấy thầy tiểu thừa nói là tôi thấy người ta đã vãng sanh Tây Phương Cực Lạc rồi. Cái đó phải là đại vọng ngữ là không? Someone says in Vietnamese, says, the Hinayana monks who says, I seen someone reborn to the Western Blissfield land. Is that a great lie? Well, he says it's a great lie because they probably can't see it. Cô trả lời là thầy nói đại khái là những người đó chắc là đại vọng ngữ là tại vì họ đâu có thấy nổi mà họ nói cái chuyện đó. Anyone? Mấy người nghĩ sao? Cô Lan nghĩ sao? Cô Lan has no opinion. Straight man, cái cô này cái tâm rất là trực. Lắc đầu ngay lập tức. Yeah. Con suy nghĩ là con không chắc chắn
nói vận ngữ thôi. Tại vì có thể họ tu một cái thiên nhãn mà thấy được, họ mới nói thôi. Người ta tu ta không nói đại được. He says it's probably not a great lie because they are monks. They don't lie. They are able to see. Why would they lie? Họ nói láo làm cái gì? Đúng không? Why would they lie? Hả? Why would they lie? Tại sao mà họ phải nói láo làm cái gì ha? Yes, cô Quả Ngân, her cousin, I mean her. Yeah. He says, see, they always contradict each other. It's kind of nice. You have the balance in the assembly. Hai người cứ không đồng ý với nhau hoài. She says that if they really have a heavenly eye, they wouldn't say anything. Thấy thiên nhãn đâu có nói đâu. It's not true. Cái đó không đúng. Heavenly eye cannot see the Pure Land. Thiên nhãn thấy Tịnh độ không được. Not possible. Thiên nhãn thấy không được. If someone says, let me use my heavenly eyes. What's this Pure Land? Nói là để thầy mở cái thiên nhãn, thầy coi thử rồi sao. Thầy thấy không nổi đâu thầy ơi, thầy đừng có mở làm gì. And you tell great master, don't even bother. Sao? Yes, cô có nghe. Yes, ông. Vậy thầy vậy sao thiên nhãn nó thấy được tiền kiếp thầy? Tiền kiếp là khác mà Tịnh độ là khác. Tịnh độ nó xa hơn mà thiên nhãn có thể thấy được. What happened is the Pure Land is so far away, they can't see it. Cái thiên nhãn thấy không nổi. The heavenly eye is not meant to see the Pure Land. Cái thiên nhãn, cái dùng của nó không phải để thấy Tịnh độ. Nói như khi nói tầm bậy, I told you, don't believe me. Don't be stupid. Yes. Felt the force? That force is not a heavenly eye. It's not. Heavenly eye, you can see the heavens and you see the hell. Thiên nhãn, quý vị thấy được cõi trời, quý vị thấy được cõi địa ngục. Để cái Tịnh độ thấy nó, but you cannot see the Pure Land. Mô Phật thầy, để cho con xin hỏi một câu nói thầy, ai cậu cho con khác. Trước khi mỗi người thầy cậu cho những người 40 cháu này, sao mà thầy biết họ giảng sanh rồi? Để thầy suy nghĩ một tí nữa. Where's Google? Yes. Thầy cái câu hỏi quý vị đó thì con có cái tóm tắt này nè. Cái pháp tiểu thừa là chỉ tô tới cái bậc cao nhất như ngày một ngày đêm đó. Chỉ thấy một cái số cõi Phật nào đó thôi. Mà còn đi lạc nữa làm sao mà thấy cái nội lạc được. Thứ hai đó là người hỏi thầy sao thầy thấy ở trên Pure Land. Bởi vì cái pháp của thầy nó khác cái pháp Nihayana. Cái nhân nào ở đó. Cái người tu Nihayana họ chỉ tu cái pháp của Đức Phật dạy cái phương tiện lúc đầu thôi. Còn cái pháp đại thừa thầy tu bên Pure Land thì khác. Nhân nào ở đó. Okay, someone asked me, in Vietnamese. You don't mean that. She says, I'm sorry, I asked the question. I said, you don't mean that. You don't mean you're sorry, you're really not sorry. Cái giờ đầu sao cô ngủ? Why don't you sleep? She usually dozes off the first hour. She asked the question, if people
who have heavenly eyes cannot see the Pure Land. How you keep on telling us that such a person got to the Pure Land already? Nàng cô này, cô Thân Hương có hỏi á, con theo thầy cũng 5-6 năm rồi hả? Lâu quá ha, lâu quá. It's a very long time. She's been with me 5 years. Too long. And you still so gullible, vẫn khờ như vậy đó. I told you. Cô theo thầy 5-6 năm rồi. Mà cô hỏi với thầy, bây giờ con hỏi con xin lỗi thầy cái đã. Trước khi con hỏi con phải xin lỗi thầy trước. Mình chưa trả lời có thể con hỏi thầy nha. Là tại sao á, thiên nhãn không thấy được cõi tịnh độ, mà sao thầy cứ nói người ta tới tịnh độ hoài vậy? Quang Ngân trả lời cô đi. Ngũ Duyên has an answer. Yes. Trong ngày tiên hóa đó, thầy Duyên nói ngày tiên hóa, thầy mà con nói những cái ngày tiên hóa nó là muốn lên trời cũng rất là dễ, muốn xuống địa ngục cũng rất là dễ. Là ngày tiên hóa nói như vậy. Với âm dương nói chuyện cũng rất là dễ. Tại sao mình nói không được? Mà ngày tiên hóa nói được thì được không? Okay. So how do you answer that, Sarah? Help. So you say, my master says he went to the Pure Land. Dạ, có người nói là thầy tôi nói là người đi vãng sanh rồi. Is that a great lie or not? Nếu cái đó là đại vọng ngữ là không? Can we answer that? Yes. Oh, so Master, you did not use your heavenly eye. No. I don't have one. Thầy không có thiên nhãn. Cô nào có phải thầy không có dùng thiên nhãn, thầy nói đúng. Thầy không dùng thiên nhãn tại vì thầy không có thiên nhãn. I didn't use the heavenly eye because I don't have the heavenly eye. Yes, sir. Amitabha Buddha's power. What? Amitabha's power is how you see it. Amitabha Buddha's power. Makes sense. Thank you. Now we buddies again. Ông nói là dựa trên Phật lực. See? And what if it's not Amitabha's power? Lỡ mà không phải Phật lực thì sao? Is it a great lie or not? Nếu mà nói không phải Phật lực, cái đó là đại vọng ngữ, là không đại vọng ngữ. Quả ngân. In the Master Xian Chu says, no, cannot be. If it's not really Amitabha Buddha's power, then it's not a great lie. Ông thầy ông dạy như vậy. Ông nói là nếu mà không phải là Phật lực, thiệt sự Phật lực thì không phải là đại vọng ngữ. Yes, it's a great lie. Nếu như mà không dựa trên Phật lực mà nói là dựa trên A Di Đà Phật lực á, là cũng đại vọng ngữ luôn đó. If you say if you are not, if it's really not the Buddha's power, and yet you say the Buddha's power, it's a great lie as well. You can't win. Mấy cái đồ này nói thì nó không tin. You say it, they don't believe you. For 5 years she didn't believe me. She still doesn't believe me. And cô này 5 năm không có tin. Okay. Now's a chance to show her disbelief. Đây cái cơ hội nhất mà cô lộ cái lòng không tin mình ra. Okay. Trễ. Con tin con có hỏi lý do tại sao mà thầy nó ra thấy không được mà sao mà thầy nó thấy được. Too late. Con tin chứ. Trễ rồi em ơi. Say it's too late. She said, I didn't believe you. I said, no, it's too late. Yes. Thầy cái pháp giữa thừa đó, pháp giữa thừa Đức Phật dạy chỉ tới cái mức đó thôi, thấy cái mức đó thôi. Còn pháp đại thừa mình là cái tâm mình nó lớn hơn cái công này nữa. Cho nên đối với cái người tu đại thừa đó thì khi mà nó cảm ứng thì cái tâm, cái trình độ trong cái tâm chung của mình tất cả chư Phật đó. Okay. Rồi, thì mà khi thầy đó ví dụ cái nào đó tôi chưa tới, tôi tin tưởng rằng thầy có thể thấy được, hay là nhờ Phật lực sao thầy thấy được. Cái pháp đại thừa nó khác pháp tiểu thừa.
It's hot in here. Mặc dù con chưa có được chứng mà con tin, con đi một ngày đó con cũng thấy như vậy đó. Bởi vì mình tu không có. I've been lecturing for 11 years. This is the first time I feel so hot. Lần đầu tiên 11 năm trời mà bụng như nó nóng vậy sao? This is the second time that someone asked me for the last 11 years that I cannot give an answer. Đây là lần thứ nhì trong cái sự nghiệp của thầy trong 11 năm vừa qua mà cái câu hỏi thứ nhì mà thầy trả lời không được. It's the second time I cannot answer. See, I've been such a good liar. Thì nó láo hay dễ sợ không? I lied for 11 years. It's only 2 times I could not lie. Có 2 lần nó láo không được. Yes. Di Đà Phật là thầy, mình làm những cái gì đó là cái chân tâm của mình làm. Chân tâm của mình làm. Thầy con có nghe thầy Trường giảng á. Có một lần thầy Trường đi theo bệnh nhân quá qua bên Đài Loan đang giảng vậy đó. Bên Dòng Thành kêu anh nói cái bà làm bếp Dòng Thành chết rồi. Thì bà thượng những ngưng giảng đến chút xíu thôi. Rồi nó bà giảng sanh rồi. Vậy bà thượng nó lắm không? Thượng thấy không? Thầy đâu có biết. Con thấy thành ra cái người tu đại thừa nó có khả năng đó mà. Ta tu nó không có được nói ra thôi. Okay, there's an explanation for all this madness. Có một cái lý do rất quan trọng. Okay, there's an exception to the great lie. Trong cái đại vọng ngữ đó, nó có một cái ngoại lệ. It's not a great lie. Chẳng hạn như you say that that one there, today is the last day in the Pure Land already. Có người nói cái người mà cuối cùng ngày cuối cùng á. Như thầy nói, if I say the last person who's there, this 49 day, this is last day for her. She's in the Pure Land already. Cô đi Tây Phương Cực Lạc rồi. Okay. Ngày cuối cùng của cô đi rồi. Okay. And it is not true. Mà cái đó nó không đúng. Okay. So I said a great lie. Nếu mà nói người ta đi Tây Phương Cực Lạc mà ta chưa đi, cái đó là đại vọng ngữ. Okay. You say that he'd been to the Pure Land, they're not there, it's a great lie. There's one exception to that. Có một cái ngoại lệ thôi. Which is what? Anyone? Có ai biết không? There's an exception. Yes, sir. If they are in the Pure Land, you say they are not. No, they're not they're not in the Pure Land. Yet I say, oh, she's in the Pure Land already. It's a great lie. No, but what about the opposite? If they are and you say they are not. It's also a great lie. It's very, very dangerous. Yeah. Ngoại lệ là gì? Có ai biết không? Anyone knows what's the exception? She's not in the Pure Land, and yet I say she's in the Pure Land. And I don't know, and yet I say, oh no, she's in the Pure Land. Okay? What's the exception? Trường hợp không phải ngoại lệ là cái gì? Dạ thưa thầy, có thể thầy đã giúp mà ở trong cái cảnh giới mà rất là vui vẻ, mà vui vẻ là tịnh độ. He said, if she goes to heaven, it's a Pure Land because it's a good place. No, it's not true. What's the exception? It's a lie. Yes, sir. You think it's true. You're out of overestimating your own abilities, not trying to lie. But you say that mistakenly.增上慢 tăng thượng mạng.增上慢 增加的增 上 上下的上 慢 傲慢的慢. Học luật á, mới biết những cái chuyện này. Cái việc học bởi vì cái đại thừa và học luật cho kỹ. That's why in Mahayana it has to be based on the precepts. If you don't understand precepts, it's at your own peril. You cannot cultivate. You're cultivating your own peril. Tu đại thừa mà không hiểu luật pháp là cái vì đi lạc đường mà không biết là chết đó, là đọa địa ngục. Okay. There's an exception. It's called arrogance based on overestimating your own ability.
tăng thượng mạng. Có nghĩa rằng là cái vì cái tâm quý vị ngạo mạn, thành ra cái tâm quý vị nó nghĩ mình có thể làm những chuyện như vậy. You think you're able to do that because you are so arrogant yourself. So for example, this monk here, like I'm so arrogant, and that I say, oh, of course he's in the Pure Land, because I feel that I believe that I am author. I can see that I'm limited. That's called arrogance. Okay, the excessive arrogance, and you say that thing based on excessive arrogance, then it's not a great lie. Nếu cái vì tăng thường mạng nói những chuyện mà nó không đúng thì cái đó không phải là đại vọng ngữ. So now you know. Bây giờ quý vị thấy rõ ràng, thấy người hiểu chưa? Thì mỗi lần mà thầy nói láo, every time I lie, I make a great lie, I become arrogant first. Thành mỗi lần mà thầy trước khi mà nói đại vọng ngữ đó, nó đi tới ngược lạc rồi đó, là mình biết sắp mình nói đại vọng ngữ gì, mình khởi cái tâm ngạo mạn lên cái đó. Nó đi nữa. So, cái óc mình đó óc khùng rồi. So your mind is crazy already. It doesn't matter what you say anymore. Thành cái hay của chỗ khi this is what's so great about the precepts. Isn't it beautiful? Oh my God. He's the kind of man I like. He appreciates the beauty of the Dharma. Ông này ông thích cái tinh hoa của cái pháp mình. Con thấy không? Tăng thường mạng là mình nói lão là không sao hết á. So if you're arrogant, you train yourself to be arrogant first, and you say the great lie, you save. Look at her face. Poor Chin Xiang, now she's confused. Yeah. Yeah. Nếu mà con không biết con tưởng vậy con làm vậy là cái tăng thường mạng thì cũng bị tội tăng thường mạng. Tăng thường mạng nó nhẹ, nó không phải là đại tội. Cái đại tội là con chết. Còn tăng thường mạng là mới sám hối được. Cái lỗi kia sám hối không được. Thiệt ra được như được người ta không biết thôi. Okay? So if you commit the great lie because of zheng shang man, or the excessive arrogance, let's say, okay, then you're creating an offense, but it's repentable. Okay? So now you know. He likes it. All these people, they love it. Yes. Nhưng là thầy cố tình để nghĩ làm vậy cũng không đúng rồi. Thì kệ con. Kệ. Mình có những cái chuyện quan trọng khác mình cần tiền để làm á. So he said, but still not correct. I said, sometimes you have to sacrifice the small for the big picture. Yes, Sarah. Look at Sarah, how disappointed she is. Oh, yeah. But they're repentable lies. There's so many people out there, they're so arrogant, they commit a lot of crimes. No, it's not true. It's not true. Actually, the zheng shang man, the excessive arrogance, is very difficult mindset to get into. It takes a lot of skills. Yeah. Cái tăng thường mạng này khó mà vào. Cái óc mà tăng thường mạng là cái óc bệnh. It's a sick mind, by the way. It's not normal. Mấy cái người mà tăng thường mạng, cái tinh thần ra giống như khùng rồi. It's more or less they're crazy. They think they know, they think they're able to do certain things, and they really are not able to. It's called craziness. Cái người mà tăng thường mạng thường là gần như khùng rồi. Thành khó mà làm. It's very difficult, trust me. Very difficult, khó làm lắm. Yes. So an example of that type of mind, can I say like a Hitler, could be that, because he believes that he has an arrogant mind, and then he will do the good for his country, and he sacrificed other race. Am I misunderstanding that? Yes. She has a very good point. This is the problem with these Asian things. Chồng cái gì mệt quá.
You get the point? She's saying that you're talking about excessive arrogance, cái người tăng thường mạng như ông Hitler đó, ông khùng. Okay. Thì như vậy như vậy là có thể tha thứ với ông đâu. So he's sort of like he's overly arrogant. So is that okay? So that is it forgivable? The zheng shang man, the excessive arrogance, from what I learned, okay, applies to the breaking of the precepts for the monks. It's the only place where it's mentioned. Cái tăng thường mạng này chỉ nói về cái pháp của người tỳ kheo ni thôi. It doesn't apply to lay people. Nó không có liên quan tới người tại gia. Because we are stuck in a position where they come to us and say, Master, I've been following you for 5 years. I want you to send me to Pure Land. Nói thầy, con theo thầy 5 năm rồi. Con xin thầy giúp con đi Tây Phương Cực Lạc. I bring you star fruit. Ngày này con mới cúng thầy khế ăn đó. Ăn có ngon không thầy? Is a good master. I hope it's to your liking. Next week I bring some your favorite dish. Tuần sau con đem thầy muốn ăn khác nghe. For such people, we can't help but Get carried away. No, lie to them. Nếu cái người mà khờ như vậy đó, mình kẹt lắm, mình phải nói láo chứ sao mà cứu họ bây giờ? How can we save them unless we lie to them? You see? So, you understand, Sarah, the point? The point is that for us, we are put in a position where we are under a lot of pressure to deliver. Because these poor souls, they put their life savings, their families and, the future into going to the Pure Land. Mấy cái người họ khờ dễ sợ lắm. Okay. Họ bỏ gia đình, họ bỏ tiền bạc, họ bỏ tài sản họ để đi Tây Phương Cực Lạc. I have yet to see that, by the way, but it could happen. Okay, so we're put in a position where we cannot afford to fail. We cannot fail. Thành cái người tăng tội lắm, và cái thế họ bị kẹt dễ sợ lắm. And that's why some of these, for example, I came to a funeral home and to Thiện Giác, I went to an old monk who stood up there in front in funeral home and he says, "Oh, your mother, you went to the Pure Land already, and I saw the Buddha coming here with all the light and everything." I say, "Really?" And you know that look at him, I look at him and say, "Oh, you're not normal." Okay. Mấy cái người đó là tội lắm. Ông tăng ông đứng ông nói là cái ông mà tới cái ông hòa thượng tới đó, cái đám ma mẹ ông Thiện Giác đó, nói là tôi chắc chắn là mẹ anh đã đi Tây Phương Cực Lạc rồi, tại Phật vi Bồ Tát là tới đầy hết chỗ này. Rồi ông dám nói những cái chuyện trên trời dưới đất không? Mà tiểu thừa nữa, mặc áo tiểu thừa mà dám nói những cái chuyện tịnh độ. See, the Hinayana people, 99.9999% then know nothing about Pure Land. They have no business talking about the Pure Land. Những người biên thủy họ không biết về tịnh độ đâu. Okay. Hẳn như có một ông sư Tây Tạng mà ông Bồ Tát mà ông có đụng tịnh độ đâu, là ông để mấy cái ông sư già nói chuyện tầm bậy, ông không đụng mấy chuyện đó, họ khôn lắm. So it's best to avoid these things. But the Hitler thing is insanity, okay, bordering insanity, but it doesn't apply to the excessive arrogance. That's for monks and nuns only. Okay, right, Master Xianche? Okay. See, she's crying already. Cô khóc. Buồn quá hả? Con so the answer to your question, Thành, mình có hỏi thì mình trả lời cho đàng hoàng. Okay, I'm known for the last 11 years to give you answer when I don't have to give you answers. Một năm qua thầy dám mở miệng trả lời mặc dù mình không cần trả lời. Okay,
My answer to the question is that, the question thầy trả lời, thành thật trả lời cho cô biết là lâu lâu thầy nổi khùng. So I said, my answer to her is that every now and then I go crazy. Okay? 5 năm, 5 years. Hiểu không? Trả lời có hiểu không? She's still thinking. Bạn ngồi suy nghĩ. Okay, moving on. What about sounds? Hoặc âm thanh thì sao? The sounds of the great lies. Âm thanh của những cái lời đại vọng ngữ. So why are the bodhisattvas so against sounds? Tại sao Bồ Tát nói là quý vị không nên chấp trước vào âm thanh? Sounds is unstable. Âm thanh đó, nó không có lâu dài. Okay? Why are you so attached to something that's so short in duration? Tại sao quý vị chấp vào cái lời mà nghe em cái nó hết rồi? Right? And only a madman would be fooled by sounds because he just realizes it's impermanent, it changes and disappears. Tại cái người mà mấy người điên rồ á mới chấp trước vào những cái lời nói láo của lời điên rồ của ông thầy. Thành ra không họ quên rằng á cái lời nói ông thầy á nó nói xong là hết rồi. Đừng có chấp nó. I try to explain to her, once you hear these crazy things, it's impermanent. You hear it, it's gone already. And it changes. Và cái lời nói ông thầy nó thay đổi, tuần sau nó đổi. Okay? And then, và nó sẽ biến mất. And it disappears. Disappointment. Okay. Okay. Thành cái âm thanh, what happened is the sound is impermanent. You should not be attached to something that impermanent. Không nên chấp vào cái âm thanh như vậy. And yet, we also attached to good music, aren't we? Mặc dù như vậy, mà ai chúng ta cũng rất chấp trước về cái âm nhạc hay. Yes? I remember when I first left the home life, we're not supposed to listen to music and think about music. And there was these refrains of these songs keeps on coming every time I meditated. Lúc trước thầy bắt đầu xuất gia đó, mỗi lần mà ngồi thiền đó, là mình biết người xuất gia không được nghe nhạc. Mà mỗi lần ngồi thiền, mấy cái bài nhạc mà hay mình thích đó, nó cứ khởi lên hoài. I used to listen to it. It came back every time I meditated. Okay. Now I get better. Bây giờ tới trình độ của thầy rồi. At my level, I don't have that problem anymore. Bây giờ thầy cũng không bị vấn đề như vậy nữa. My problem is that nice words from Chin Xiang. Bây giờ thầy kẹt á, những cái lời khen rồ của cô Thân Hương, thầy vẫn kẹt cái đó. You see, in music, we saw, the example of the fourth bullet is that we saw, such an example is that we saw also attached to music, most of us. Rất nhiều người chúng ta rất là nhớ và mê nhạc, đúng không? That's the nature of our attachment to sounds. Cái đó là cái sự chấp trước về cái âm thanh của chúng ta đó. Yes? We can shorten today's lecture. Ngày hôm nay quý vị biết sự thật, now you know the truth. Mình không cần phải kéo dài cái sự đau khổ của thầy. We don't need to prolong my agony much longer. We can finish half hour early. Let me go back and do more, prepare better lies. Tuần sau sẽ nói láo hay hơn tí nữa. Okay, any questions? Furthermore, on slide 315, tấm 315. The sages consider the sound arises and ceases from moment to moment. Cái người mà có trí huệ đó, mấy cái thánh nhân
Người ta biết là âm thanh nó khởi lại, nó khởi, nó chết, nó khởi, nó chết. Okay. And they disconnected. Và họ không có, thực sự nó không có sự liên tục với nhau. Okay. And yet we make the connection ourselves. Our brains make the connection. Mà chính cái óc chúng ta tạo sự liên tục, chứ nó không có liên tục. Yeah, amazing. We confuse ourselves. Mình tự lừa mình. You know, impressed. No one, I see, look at your face, cứ nhìn mặt quý vị, không có ai nào, oh, hallelujah. You look at this, you know, really? Really? Is that all you got? Quý vị nhìn thầy với con mắt là khinh thường đó, trời, cái đó là cái thầy nghĩ cái lời dạy nó có sâu xa, có cái gì hay ở trong đó hả? Cái này là cái thánh nhân đã thấy được như vậy. This is what sages can see. You understand? Nhà Lạc thấy cái trí huệ người thánh nhân không? Dễ sợ không? You understand the wisdom behind this? Quý vị thấy được cái trí huệ sau cái này không? Can you see this? Tưng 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 tưng. Oops. That's sound effect. I see. So mình nghe cái bài nhạc á, okay? So mình nghe, I just played a piano song very famous, Four Elise piano piece, okay? Cái bài Four Elise, cái bài của piano thì mới đánh cho cái vị nghe nó với cái miệng này đó, okay? Đó từng âm thanh đó, như thế, tưng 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 tưng, okay? The sages hear it as one sound, one sound, one sound, one sound, one sound. You hear it, and you enjoy it. Quý vị á, thầy mới chứng minh cái gì á, nghe một cái việc khói, nhận được nghe, you hear, oh yeah, that's for Elise. The sages say, tưng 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 tưng. See the difference? Quý vị thấy sự khác biệt không? You are so confused. Thầy chứng minh quý vị quá mê muội. See the difference? Quý vị thấy sự khác biệt không? Con có thấy sự khác biệt không? Hả? Hả? What does it mean? Nghĩa là sao? You hear the sound, you link the sound. The sage hear, tung, he drops it, tung, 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 he drops the second sound. The third note, he drops it. The fourth note, he hears it, he drops it. Người thánh nhân nó lẹ như vậy, các con thấy không? Nghe một âm thanh là xả, nghe âm thanh là xả. You get it? You hear one sound, you drop it. You drop it. R, drop it. Ugly, drop it. No affliction. Cái vị người ta chửi cái vị nói đồ xấu quá. Hả? Cái đồ nghe một cái là xả ngay lập tức. Xấu, xả ngay lập tức. Quắc gì vậy? You hear it? You get it? That's how you don't get afflicted by sound. Đó là cách mà quý vị không bị âm thanh nó mê muội mình, làm mình mê muội. You get it? That's the difference between the sages and us. Cái người thánh nhân khác người phàm phu ở chỗ đó, thưa quý vị. Yes, sir. Is the same approach the sages take for compliments as well? For what? Is the same approach for compliments as well? Absolutely. You are so handsome. Is that all? Same thing. Okay? Every single sound, they drop it. Âm thanh nghe là thả, âm thanh nghe cái là xả, âm thanh là xả. Okay? That's how you don't get afflicted. Họ không bị phiền não vì vậy đó. Nghe không có nhân? Kệ thành người ta chửi mà được, ông có chửi nào? Cái đồ dễ ghét. Cái đồ dễ ghét. Ông mới nói gì vậy? What did you say? What did you say? Any questions? Yes. Is there exception on that sound? Like some
Mantra? That's a sound. Còn người hỏi tôi tiếp vậy có cái ngoại lệ chẳng hạn như mình đọc cái thần chú thì ra sao? What do you think? Cái gì nghĩ sao? Yes. Dạ, thầy thần chú ngoại lệ thì thần chú mình không hiểu. You guys are the pits. Cái gì có những nản nha mấy nói. He says in Vietnamese, it's an exception because we don't understand the mantras at all. Yeah. You guys deserve each other. Mấy tụi bay ngu với nhau, dốt với nhau, chẳng dễ sợ. I mean, it's hopeless. Cái gì có những I'm wasting my time. Có nhiều thầy phí từ đời cuộc đời của mình. I feel so sorry for myself. Thầy thấy cũng như thấy nản chí dễ sợ. I'm not feeling good right now. Yes sir. Cái nguyên tắc là mình bỏ hết những cái giác quan, cái ngồi nhị âm thanh đó. Thì đứng như con thấy âm tu đó, ngài nói nghe âm thanh biết tôi mỏi quá đi. Tôi nghe cái biết nghe nó, cái tâm của ngài nó không có sanh cái việc ngài đắc đạo. Thì đây nếu mình bỏ cũng giống như thôi. Còn câu hỏi thứ hai là hỏi tại sao mình nghe tiếng thì chú. Mình bỏ cái âm thanh nhưng mà mình bỏ không có hết, mình không có khả năng. Đức Phật dạy mình cái chú để nó móc hết trong tiềm thức mình cái thói quen nó ra. Để nó clear phụ mình. I don't know how to answer you. Hỏi khó quá. I mean, it's not written in any books I've read. Không có sách nào mà giảng chuyện này hết á. And he told me to teach. It's all his fault. Cái này không phải lỗi của quý vị. I don't blame you. Okay? I was meditating, you know, I was like 11 years ago, I was meditating, so, oh, this is so nice. And he came and said, you should teach. Yeah, he came and he said, you should teach. And my first reaction, these people? You're kidding me! Your disciples? Bởi thầy nhớ lại cách đây 11 năm ngồi thiền sướng vậy sao? Ngồi sướng vậy sao? Cái ông Thiên Quán hiện ra, ông nói con đi dạy tụi nó đi. Thì khẳng với thầy thế, mấy cái tụi đó hả? Mấy tụi ba sư đố cố hả? Thầy giỡn mặt với tôi hả? Nó từng chửi, nó ngồi nó chửi đầu tôi, nó mắng nhiếc tôi, mà thầy biểu tôi dạy tôi đó hả? Lúc mà tôi đói á, nó nhìn tôi nó cười khẩy. Bây giờ tôi dạy nữa hả? Giỡn mặt. I live to regret that moment. So how do you answer this? Ai giúp thầy một cái? Yes, Alan. In samadhi, even the sounds drop away. Even the sounds drop in samadhi. That sounds good. Trong định lực, âm thanh mình xả dễ dàng lắm. Yes, anyone else? Allison! What? Why are you looking behind you, Allison? And this girl has a sense of humor. Yes, sir. The sounds of you were just mentioned, Chichi. Chit, yeah. Baroom, I go baroom. Yes, anyone else? Con có ý kiến gì không? Yes, sir. You know, to answer these types of questions, sir, you have to think out of the box. You cannot give the straight answer to these people. The bicycle, we call them bicycle people. Mấy tụi bicycle cố, mình thể trả lời thẳng cho nó được. Cười.
Cứ nhớ. I never forget. Không bao giờ tôi quên những cái chuyện này hết á. So what's the difference? Huh? Someone says, "What I recite mantras all the time. Even when I walk my dog, I recite mantras." She says. Cô này tôi dẫn chó đi bộ tôi cũng đừng tụng thần chú nữa. And then her colleague says, you know, it doesn't matter if you don't understand jack shit. I mean, excuse me. Okay? It doesn't matter, she says. So what's the answer? Yes, sir. Well, the mantras help you enter samadhi. Mm-hmm. And? So you don't have to drop them. It's different, very different process. Cái đó nó khác nhau. Okay? It's not like it's a mantra. It's not like a praise or an insult. Lúc quý vị tụng thần chú đó là không phải nó khác, cái thần chú nó khác là cái lời mắng nhiếc, cái lời chửi bới hoặc cái lời khen. Okay? It's two different things. One is worldly things, one is transcendental things. Okay? Cái thần chú đó là cái đồ một cái bảo vật, một cái vật linh thiêng. Nó khác là cái âm thanh của cái thần chú đó. When you think about mantra, you recite mantra, your mind is different mode than your mind sitting there and listening to praises and insults and hard questions. Hoặc là cái vị ngồi đó mà nghe người ta mắng nhiếc mình, người ta khen mình, người ta hỏi móc, hỏi búa mình. Cái đó là cái óc đó là khác. That mind is different. Cái óc mà lúc mình đang niệm thần chú là cái óc khác. It's a different mindset. The mantra will bring you into a different mindset. Lúc quý vị tụng thần chú đó, cái tâm quý vị nó ở vào cái thế khác, là cái tâm mà quý vị đang làm chuyện thế gian. So when you're doing worldly things, you sit there and you shoot the breeze and you kiss up to people. That mind is a polluted mind. It's different. First of all, hai tâm nó khác nhau. Okay? And so the process is different. Hai cái nó khác nhau ở chỗ nào? Because when you're not practicing, your mind is processing. Lúc mà quý vị đang ngồi đó mà đang nghe người nói chuyện tâm phào đó, cái óc quý vị đang suy nghĩ. You're responding to the words. Quý vị đang nghĩ về những cái chữ mình nghe. Okay? Đồ dễ ghét. 5 năm lâu quá con ơi. So you sit there and you process these words. So you have a processing these mental activities. Óc quý vị nó đang làm việc. When you recite mantras, actually your mind is not functioning at all. Lúc mà quý vị tụng chú mà lâu, when you recite it long enough, that is not the same mind. Actually, that mind is not the mental processing mind anymore. Thì lúc quý vị tụng chú đó, nó lấp cái vị vào cái tâm khác, không phải cái tâm mà cái vị đang phân biệt nữa. The two vats. In Buddhism, there's two kinds of mind: discriminating mind and non-discriminating mind. Bên Phật giáo mình có hai danh từ. Cái tâm phân biệt là cái tâm mà đang ngồi mà đang nói cái sao cái chữ họ nói nghe nó ngọt, nghe nó khoái tai quá, cái đó là tâm phân biệt. The mind says, "Oh, I love the way he sounds, so sweet, so tender, so caring." Cái giọng của ổng sao mà ấm áp, sao mà dễ thương, dễ sợ, có tình, có nghĩa, dễ sợ. Cái đó óc phân biệt. That's discriminating mind. I love the way he talks to me. Discriminating mind. Is that clear, yo? But when you recite mantra, Namo Amitofo, Amitofo, actually it puts a stop to that. Cái vì mà lúc đang tu đó, đang tụng chú, đang niệm Phật á, thì đang lúc mình niệm Phật như vậy, thì nó giúp cái óc phân biệt đó nó ngừng lại. Does it help? Ngài nói hên dễ sao, I got so lucky today. Yes, sir. Doesn't some music or like a sublime music or religious music have that kind of also energy as well? No. Transcendental kind of energy to
Not my day. Ngày sao mà khổ dễ sợ. The question he says, what about religious music? How about transcendental music? Có người hỏi vậy chứ trường hợp những cái nhạc mà nhạc của tôn giáo, nhạc linh thiêng thì sao? Hả? You get attached to it. Những cái nhạc linh thiêng đó có ai bị chấp trước là không? Có chứ. People are very attached to it. Or are repulsed by it. Hoặc là họ ghét, hoặc là thích. Yes? Yes? So what does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean? It's worldly music. It's not transcendental music. I'm sorry. There's no such thing. There's no transcendental music. And Master Dụng Hoa says so. Cái nhạc mà mấy cái nhạc mà tôn giáo, for example, music or sound people use to meditate or to check whatever, it's not transcendental music. Những cái nhạc quý vị nghe đó là không phải là nhạc của tôn giáo, cái nhạc không phải nhạc xuất thế. Sự thật là không có nhạc xuất thế. Quý vị đang thiền, đang tu mà bỗng nhiên bật cái nhạc của tôn giáo là nhạc xuất thế để mà nghe là quý vị đang làm gì? Đang chấp trước vào cái âm thanh rồi, là chết ngắt. We're talking about letting go of sound. What are you doing turning on sound? Mà đừng nói về xả cái âm thanh mà ta sau khi bị bật nhạc nên làm cái gì? Is it clear? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Is that why the music industry like use that sound and music to Confuse you. To confuse you, yes. To hook you. It takes a long time for you to undo that. Thành bởi vậy những cái cơ quan mà ta làm tiền đó, người ta dùng những cái nhạc, những âm thanh để ta còng quý vị này. Okay? Any other question? Anh thắc mắc gì khác không? Cô Quảng Ngân. Chứ sao? Tại vì cái việc các con biết trong cái tiềm thức của con nó có một cái chấp trước về âm thanh. She says the sound is very heavy attachment. I say absolutely. Why is that? Because in your eighth consciousness, you have these very deep attachments to sounds. Trong cái tiềm thức của quý vị đó, quý vị có những cái chấp trước về âm thanh mà rất là sâu sắc. For example, ví dụ, can you name something that the sound you are attached to? Chẳng hạn như quý vị có thể cho thầy chia sẻ cùng chúng các người khác á, cái loại âm thanh quý vị rất là chấp trước không? Anyone please. The sound you attach to, sir. You very attached to a certain sound. Yes. Huh? The long range. Me too. Ông này là cái âm thanh. It's the overture, the tune, music. Yes. Nhạc. Yes, ma'am. Nehru. She says lullabies. Em ngủ đi em. She loved these lullabies. I love you. Sleep, baby. Okay. Anyone else? Cô Thân Hương. Go to the Pure Land. Masters help me go to the Pure Land. Cô Thân Hương nói, thầy giúp con đi Tây Phương Cực Lạc. Forget it. Forget it. Yes? Anyone else? You see, the truth of the matter is when you meditate, lúc quý vị tu thiền, quý vị sẽ thấy là những cái âm thanh nó khởi lên. When you meditate, these sounds, all of a sudden, you're sitting there, all of a sudden, this sound pops up in your mind. Okay? That's an attachment to sound right there. Khi mà ngồi thiền, quý vị có bộ như nghe những cái âm thanh, nhớ những cái âm thanh đó là cái chứng minh quý vị thấy trong cái tiềm thức quý vị nó có cái chấp trước âm thanh nó vẫn còn.
still attach them to a lot of sounds. I admit to you, you know, I'm also attached to music. There's some great masterpieces. You know, I love, you know, or you know, or Tchaikovsky, or you know, Ravel, you know, and Bach and so on. I mean, those are masterpieces. Come on, this is the best. Cái đó là mà sao không thích những cái âm nhạc, sao không thích được? Yes? Yes? All right. So, and so the sages, they are called sages because they are not attached to sound. Ta nói tóm lại, cái người thánh nhân, người ta gọi là thánh nhân, tại người thánh nhân thiệt sự không có chấp trước về cái âm thanh. Yes, sir. What slide? Maybe the cable lost the signal. He lost the signal already? Oh, time must be up already. God is on my side. Rõ ràng là mất cái hình rồi, là chứng minh cho các vị thấy là trời có mắt. Is it back? We are on 315, 215. Okay, we're going to finish early today. Ngày nay mình về sớm thì I'm a little bit tired. Ngày nay hơi mệt một tí. No more questions. Có những cái người mà không nên hỏi nữa. There's some people should stop asking questions. Does that mean we shouldn't enjoy the music or sound? Or? Why not? Why not? That's a good question. So he says, what he's assuming, he didn't say is that I enjoy cultivation, but does it mean that I should stop enjoying the music? Is that what you say? That's exactly what he's saying. Cái ông này ông nói, ông yêu muốn nói là tôi thích tu, tôi có thích thú trong cái tu, mà nếu như tôi tu như vậy tôi phải ngừng tham những cái nhạc hả? Is that reasonable? Có lý được không có lý Hà Lan? Okay, she says yes. He says yes, you should drop music, forget it, you. Cô Lan cô nói là bỏ đi, đừng nghe nhạc nữa. How about the rest of you? Yes. I don't understand. Drop the music. No, Vietnamese. Yes. If it helps for your cultivation, for now, keep it, drop it later when you can. Yeah, she says, if it helps, drop it temporarily. Yes? Or forever? No, I said, for now, it helps for his cultivation, he could hold on to it, but then eventually he has to let go when he can. Nói nếu mà chưa bỏ thì cứ chụp đi, mà chừng nào bỏ được thì tốt. She says, if we can't let go, hang on to it. And promise Master that you drop it in the future. Before you die. Yeah. Thank you. Anyone else? Cái gì khác? Yes, Julie. I'm not looking. I'm not. Yes. Chinese people. Yes, sir. As your cultivation grows, and if you continue with it, it'll drop naturally. It drop naturally. She believes in a natural dropping. Natural dropping doesn't sound right. Dropping naturally. Pardon my English. Natural dropping. It's a new term. So what ông nói là cứ thả tự nhiên. Anyone else? The truth of the matter is that it takes time. Cái sự thật là nó cần thì giờ lắm. First of all, if you hear about dropping the sound, thứ nhất cái việc nghe nó là bỏ âm thanh, you say, nah, I don't like cultivation. Cái đồ quý vị nghe là người ta là phải bỏ, đừng chấp trước âm thanh. Quý vị nói, tôi không thích tu. Yes?
He said, I don't want to cultivate. If that's the case. Right? Well, what kind of animal are you? Dropping, Huh? How could you? Okay. And that's the nature of the process. It takes a while. Okay. You will resist it. You won't believe it. You will resist it, and eventually you'll be able to, naturally. You don't need to resist. You don't need to reject it. Thầy khuyên quý vị không cần bỏ, không cần phải nói là tôi không tin, tôi không thích làm chuyện này. The nature of listening to the Dharma. Quý vị nghe Pháp để làm gì? To do what? Just to register, that's all. Let it happen naturally. It's natural occurrence. Let it happen naturally. When you hear it, it enters your consciousness. And it's going to happen. Something good thing will happen to it down the road. Don't have to worry about it. Quý vị quan trọng nhất, quý vị đừng có don't overdo it. Thầy khuyên quý vị đừng you have to be patient, phải kiên nhẫn. It takes time. Phải không Lan? You listen, chỉ ngồi nghe thôi. And then sometimes it's fun, sometimes it's not that fun. Nhiều khi nghe nó vui, nhiều khi nghe nó dễ ghét. Okay? And it's natural. It's perfectly okay. And the main thing is that you listen and you have the proper seeds. Quý vị nghe quan trọng nhất là cái chủng tử đó của cái chánh pháp nó vào trong cái tiềm thức quý vị. And if you listen to the good seeds, you may be predisposed unfavorably towards it. It's okay too. Quý vị nghe mà không thích cũng không sao hết. Okay? But it's there already. Ở trong đó rồi. And in the future, it will sprout. Trong tương lai nó sẽ xảy ra. And you'll be able to drop. Và quý vị sẽ tự động xả được. You have natural dropping. I mean, drop naturally. Tax you catch every my mistake. It just sounds funny, that's all. I know I sound funny. You understand? So the main thing is that don't reject it. Okay. Cái quan trọng nhất là đừng có xả nó. Chỉ nghe. It's just like that's why you should never take this lecture literally. Thành quý vị nghe những cái chuyện này á, nghe giảng kinh, nghe cho vui. It's my attitude. Không phải chuyện sống, không phải chuyện sanh tử đâu. It's not a big deal. Thầy giảng tầm bậy thôi. I'm just speak nonsense. Sometimes it's arrogant như khi mình tăng thượng mạng. Sometimes it's out of hate như khi mình ghét. cười. Sometimes you hurt như khi mình khổ vậy sao? Okay, so it's just listen, and I keep on telling my people, by the way, I said, listen one ear, goes out the other. That's all I care about. Chỉ ngồi nghe, rồi nó kệ nó mất kệ đó. Đừng thèm nhớ. Don't even try to remember. That's my attitude. It's nothing worth remembering. Không có gì quan trọng, chết cho ghê gớm mới độ phải nhớ. Really, let go. The best thing is to let go. Cái thái độ thầy á là cứ nghe pháp xong rồi quên, nghe pháp là xả, nghe pháp là xả. You drop everything. Okay? Nghe là bỏ. Why? Tại sao vậy? If you can do that, nếu quý vị làm được, then you are a what? Sage. Thank you. Đó là bỏ đó quý vị. Nghe mà bỏ. Đó là quý vị là thánh nhân rồi. Đâu cần tu đâu. Đâu cần thiền đâu. Don't need to meditate. Yeah. Người ta thù mình bỏ cũng được như thường. Cái đó là thánh nhân. Hiểu không? Cái công phu mình khác. I teach you to listen to sutras differently from my teacher. My teacher says you write it down, you memorize it, you go back home, you review it. Ngài Thiên Hoa Ngài nói các con nghe pháp á, là phải biên xuống này,
rồi về tối về phải đọc lại này, lặp lại này, rồi nhớ nha, rồi ngày mốt là phải ôn lại. And then he says next day review it. My attitude is I'm lazy. I never did it my entire life. Cả đời thầy không bao giờ làm chuyện đó hết. Never. He says, you can say whatever you want. I ain't remember. Thầy chỉ nghe xong rồi quên, nghe xong rồi quên. I don't care. Okay? And that's why I'm teaching you. Thầy dạy cái việc cũng chừng nhớ thôi, chỉ ngồi nghe thôi. Kệ nó. If you enjoy, fine. If you don't enjoy, it's okay. Thích cũng sao, thích cũng sao. It's just listen. And the main thing is just listen and drop. Listen and drop. Nghe xong là bỏ, nghe xong là bỏ. That's all I ask you to do.